Nhân dịp Tết đến thì mình chúc các bạn có một cái Tết thật vui vẻ này, ấm no này, đấy, hạnh phúc bên những người mình yêu nha các bạn. Cảm ơn anh em. Và mong rằng là trong trong năm tiếp theo thì anh em mình vẫn còn đồng hành với nhau nha các bạn. Chúc anh em một cái Tết năm 2021 thật là hạnh phúc và vui vẻ các bạn.